Có bao giờ quý cô chú giật mình tỉnh giấc giữa đêm, nhìn đồng hồ mới thấy mới 2 giờ sáng thôi, dù trước đó chỉ uống có 1 ly nước nhỏ. Càng cố nhắm mắt lại thì càng trằn trọc. Sáng ra người mệt rã rời, chẳng còn chút năng lượng nào cho cả ngày hôm sau. Nhiều người nghĩ rằng do tuổi tác hay mất ngủ mãn tính, nhưng thật ra thủ phạm lại nằm ngay trong ly nước trước khi đi ngủ. Nghe có vẻ khó tin, nhưng uống sai loại nước cũng có thể khiến giấc ngủ chập chờn, cơ bắp chiếu dần và làn da nhanh khô hơn đó. Trong video hôm nay, tôi sẽ chia sẻ với quý cô chú 5 loại thức uống đặc biệt có thể thay thế nước lọc thông thường. Những thức uống này không chỉ giúp ngủ sâu, ít thức giấc hơn, mà còn hỗ trợ tái tạo cơ bắp và làm da tươi tắn, khỏe khoắn hơn mỗi sáng. Nghe đến đây chắc quý cô chú cũng tò mò rồi phải không? Vậy thì mình cùng bắt đầu khám phá những ly nước thần kỳ giúp giấc ngủ tuổi vàng trở nên trọn vẹn hơn mỗi đêm nhé. Quý cô chú có bao giờ thắc mắc vì sao đêm nào mình cũng giật mình tỉnh dậy vào đúng khoảng 2 giờ sáng, dù trước khi ngủ chỉ uống có 1 ly nước lọc nhỏ xíu? Mình cứ nằm trằn trọc, xoay bên này, xoay bên kia, nhìn đồng hồ mà thấy từng phút trôi qua chậm rì. Đến sáng thì người rã rời, uể oải, chẳng còn chút sức nào để bắt đầu ngày mới. Giấc ngủ, tưởng chừng là điều đơn giản nhất, giờ lại trở thành nỗi ám ảnh của biết bao người sau tuổi 60. Nhưng quý cô chú biết không, điều bất ngờ là thủ phạm không nằm ở giấc ngủ đâu, mà nằm ngay trong ly nước lọc tưởng chừng vô hại mà mình vẫn uống mỗi tối đó. Lúc đầu tôi cũng nghĩ giống hệt như quý cô chú, rằng uống nước lọc trước khi ngủ là tốt, giúp cơ thể thải độc, dưỡng da, giữ nước. Nhưng càng tìm hiểu, tôi càng ngỡ ngàng. Hóa ra, nước lọc thông thường không hề giúp mình dễ ngủ hơn, mà đôi khi còn làm mất ngủ thêm. Bởi vì nước lọc không có những dưỡng chất cần thiết để cơ thể thư giãn, như magie, glycine hay tryptophan. Những chất giúp thần kinh mình hạ nhiệt, giúp não tiết ra hormone ngủ tự nhiên, để cơ thể dần rơi vào trạng thái yên bình, dễ chìm vào giấc ngủ sâu. Và rồi cơ thể mình, ở tuổi này, đâu còn như trước. Khả năng giữ nước giảm, hormone cân bằng chất lỏng cũng giảm. Còn người bạn melatonin, hormone giúp mình dễ ngủ, thì sản xuất ít dần theo 5 tháng. Chưa hết, bàng quang của mình cũng trở nên nhạy cảm hơn nhiều. Chỉ cần uống một ngụm nhỏ thôi, nó cũng báo động, buộc mình phải thức giấc lúc 2-3 giờ sáng. Và ai từng trải qua rồi sẽ hiểu, thức giữa chừng mà muốn ngủ lại đúng là cả một thử thách. Vậy nên, vấn đề không nằm ở việc uống nước, mà nằm ở loại nước quý cô chú chọn. Tin vui là mình không cần phải kiêng uống nước buổi tối đâu, chỉ cần chuyển sang loại thức uống phù hợp hơn là đã khác ngay rồi. Và đây chính là phần thú vị nhất. Trong ít phút tới, tôi sẽ chia sẻ cùng quý cô chú 5 loại thức uống đặc biệt có thể thay thế nước lọc thông thường, giúp mình không chỉ ngủ sâu, ít thức giấc, mà còn tái tạo cơ bắp, hỗ trợ collagen, giúp cơ thể khỏe và làn da tươi sáng hơn mỗi sáng. Nghe tưởng chừng đơn giản, nhưng khi biết lý do vì sao chúng hiệu quả đến vậy, quý cô chú sẽ thấy nó thật sự kỳ diệu. Bởi những loại thức uống này không chỉ giúp thần kinh thư giãn, mà còn giữ nước bên trong tế bào, giúp cơ thể chuyển từ trạng thái tỉnh táo sang nghỉ ngơi một cách tự nhiên nhất. Vậy đó, chỉ cần 1 ly nhỏ, uống đúng thời điểm, là quý cô chú đã có thể cảm nhận sự khác biệt ngay trong đêm đầu tiên. Bây giờ, tôi mời quý cô chú cùng tôi đi sâu hơn để khám phá từng loại thức uống thần kỳ đó và xem đâu là món phù hợp nhất cho mình nhé. Sữa hạnh nhân ấm không đường là một lựa chọn dịu nhẹ và hiệu quả hơn sữa bò, đặc biệt với người trên 60 tuổi khi hệ tiêu hóa trở nên nhạy cảm hơn với lactose. Chỉ 1 ly nhỏ, ấm nhẹ trước khi ngủ cũng đủ để giúp quý cô chú dễ đi vào giấc ngủ sâu và thức dậy ít lần hơn trong đêm. Bí mật nằm ở magie và tryptophan. Magie giúp làm dịu hệ thần kinh đang căng thẳng và làm chậm các hoạt động kích thích trong não bộ. Tryptophan được cơ thể sử dụng làm nguyên liệu thô để sản xuất serotonin. Chất này sau đó được chế biến thành melatonin, tín hiệu quan trọng báo cho não bộ biết đến giờ đi ngủ sâu rồi. Một nghiên cứu năm 2014 đăng trên tạp chí y học uy tín cho thấy, những người lớn tuổi uống sữa hạnh nhân 2 lần mỗi ngày trong 2 tuần đã tăng thời gian ngủ sâu trung bình thêm 22 phút, thức dậy ít hơn và cảm thấy sảng khoái hơn vào sáng hôm sau.
Thức uống này ít calo, không làm tăng đường huyết và không gây đầy hơi, hợp cho người quan tâm đến tiểu đường hoặc có vấn đề tiêu hóa về đêm. Cách dùng hiệu quả: uống khoảng 120 đến 150 ml sữa hạnh nhân không đường, hâm ấm nhẹ, nhâm nhi từ từ khoảng 60 đến 90 phút trước khi lên giường ngủ. Có thể thêm chút quế để hỗ trợ lưu thông máu nhẹ nhàng qua đêm. Nếu quý cô chú thường xuyên nằm xuống giường mà đầu óc vẫn quay cuồng với hàng tá suy nghĩ, trà hoa cúc là một bí kíp đơn giản giúp làm dịu sự quá tải của tín hiệu trong bộ não. Nó không chứa caffeine, không gây nghiện, nhưng mang lại hiệu quả làm dịu nhẹ nhàng mà mạnh mẽ. Bí mật nằm ở hợp chất thực vật đặc biệt tên là apigenin. Apigenin là một loại flavonoid hoạt động như một chìa khóa vàng gắn vào các thụ thể GABA trong não, nơi điều hòa sự lo lắng, căng thẳng và chu kỳ ngủ thức. Khi apigenin được kích hoạt, nó làm chậm hoạt động của não bộ, ổn định nhịp tim và giúp hệ thần kinh chuyển sang chế độ nghỉ ngơi. Một nghiên cứu lâm sàng năm 2015 chỉ ra rằng những người phụ nữ trên 65 tuổi uống trà hoa cúc mỗi đêm trong 2 tuần đã thấy chất lượng giấc ngủ được cải thiện đáng kể. Ngủ nhanh hơn 16 phút, thức giấc ít hơn 30% và 80% cho biết giấc ngủ sâu hơn. Trà hoa cúc hoạt động theo cách hợp tác với cơ thể để tái thiết lập giấc ngủ tự nhiên, không giống như thuốc ngủ thường ép buộc mình phải buồn ngủ. Cách dùng hiệu quả: ngâm một túi trà trong nước nóng 5 đến 7 phút, để nguội ấm vừa phải, nhâm nhi từ từ khoảng 45 phút trước khi lên giường ngủ. Nên tránh thêm mật ong hay đường. Nếu quý cô chú thường tỉnh giấc vì chuột rút, bồn chồn ở chân hoặc phải đi tiểu đêm dù uống ít nước, nguyên nhân có thể là do sự thiếu hụt các khoáng chất thiết yếu và mất cân bằng điện giải. Nước dừa ống nhẹ là một phép màu nhỏ bé để phá vỡ vòng luẩn quẩn này. Nước dừa tươi chứa hàm lượng khoáng chất quý giá như kali, magie và natri giúp cân bằng điện giải trong cơ thể. Cân bằng điện giải giúp làm dịu hoạt động thần kinh và điều hòa các cơn co thắt cơ trơn của bàng quang vào ban đêm. Một nghiên cứu năm 2017 cho thấy những người lớn tuổi có mức kali thấp thường xuyên phải đi tiểu đêm và ngủ bị gián đoạn nhiều hơn khoảng 28%. Việc bổ sung các khoáng chất này một cách tự nhiên đã cải thiện chất lượng giấc ngủ chỉ trong vỏn vẹn 1 tuần. Cách dùng hiệu quả: quan trọng là phải dùng đúng cách, tuyệt đối không uống lạnh và không uống ngay trước khi đi ngủ. Pha loãng khoảng 100 đến 120 ml nước dừa tươi với nước ấm, nhâm nhi từ từ sau bữa tối và đảm bảo ít nhất 1 giờ trước khi lên giường. Có thể thêm một lát gừng tươi. Lưu ý quan trọng: nếu có vấn đề về thận hoặc cần hạn chế kali, quý cô chú nên tránh dùng loại đồ uống này. Khi quý cô chú trằn trọc, dù không cảm thấy căng thẳng rõ ràng, thủ phạm giấu mặt có thể là cortisol, hormone căng thẳng, còn cao, làm trì hoãn việc sản xuất melatonin. Sữa nghệ với hạt tiêu đen là thức uống ấm áp, vàng óng, có thể là vị cứu tinh trong trường hợp này. Nghệ chứa hợp chất curcumin. Curcumin là một trong số ít các hoạt chất tự nhiên có khả năng điều hòa trục HPA, liên kết giao tiếp quan trọng giữa não bộ, tuyến yên và tuyến thượng thận. Curcumin giúp giảm mức cortisol, tăng cường hoạt động GABA, chất dẫn truyền thần kinh giúp làm dịu và làm dịu vùng vỏ não trước trán. Tiêu đen chứa piperin giúp kích hoạt enzyme trong ruột, nhờ đó cơ thể hấp thu curcumin tốt hơn gấp 7 đến 8 lần. Nghiên cứu năm 2019 cho thấy người trưởng thành uống curcumin mỗi đêm trong 4 tuần đã giảm mức cortisol trung bình đến 23%, đồng thời giấc ngủ sâu và chất lượng giấc ngủ tổng thể được cải thiện đáng kể. Lợi ích khác: sữa nghệ còn giúp giảm viêm, làm dịu cơn đau khớp ban đêm và hỗ trợ cơ thể phục hồi. Cách dùng hiệu quả: trộn nửa thìa cà phê bột nghệ nguyên chất với một nhúm hạt tiêu đen nhỏ vào khoảng 150 ml sữa ấm, sữa hạnh nhân, ốc chó hoặc yến mạch đều được. Nhâm nhi từ từ khoảng 1 giờ trước khi đi ngủ. Nếu quý cô chú thức dậy mà thấy cơ thể vẫn rã rời, uể oải, cảm giác giấc ngủ không đủ để phục hồi năng lượng, gelatin ấm hoặc nước lèo hầm xương pha loãng có thể giúp tìm lại giấc ngủ sâu. Gelatin giàu axit amin quý giá là glycine. Glycine đóng vai trò chủ chốt trong việc giúp quý cô chú có giấc ngủ sâu và cân bằng hệ thần kinh.
Glycine hoạt động bằng cách làm chậm nhịp tim, hạ nhẹ nhiệt độ cơ thể cốt lõi và đặc biệt là tăng cường sóng não chậm, mẫu hình sóng cần thiết để chìm vào giấc ngủ sâu thẳm, không bị gián đoạn. Một nghiên cứu năm 2007 cho thấy chỉ với 3 gam glycine dùng trước khi ngủ, người lớn tuổi đã ngủ sâu hơn đáng kể, thức dậy ít lần hơn và cảm thấy tỉnh táo, sảng khoái hơn vào sáng hôm sau. Gelatin giúp tăng cường sản xuất collagen, hỗ trợ phục hồi tim mô, cơ bắp và sức khỏe xương khớp trong đêm. Nước lèo hầm xương cũng là nguồn dồi dào glycine, proline và các khoáng chất giúp làm dịu dạ dày. Cách dùng hiệu quả: bột gelatin, hòa tan 1 muỗng cà phê bột không hương vị vào khoảng 120ml nước ấm, khuấy đều, uống từ từ khoảng 30 đến 45 phút trước khi đi ngủ. Nước lèo hầm xương, chọn loại ít natri, làm ấm nhẹ nhàng và uống khoảng 30 đến 45 phút trước khi đi ngủ. Mẹo để có giấc ngủ ngon hơn. Quý cô chú có bao giờ để ý, đôi khi những thay đổi nhỏ xíu lại mang đến kết quả lớn không ngờ không? Thực ra, bí quyết để ngủ ngon không nằm ở những liệu pháp đắt tiền hay bài thuốc phức tạp đâu, mà chỉ nằm ở cách mình uống nước trước khi ngủ thôi. Và hôm nay, tôi muốn chia sẻ với quý cô chú vài mẹo nhỏ mà tinh tế để mình có thể lấy lại giấc ngủ sâu, trọn vẹn, cái cảm giác mà nhiều năm rồi mình vẫn đang tìm lại. Nhiều cô chú hay lo, tối uống nước là thể nào cũng phải dậy đi vệ sinh. Nhưng thật ra, uống ít thôi mới đúng cách. Chỉ cần khoảng 1/4 ly, tức là khoảng 150ml là đủ. Uống nhiều hơn không giúp ngủ sâu hơn đâu, mà chỉ khiến mình phải ghé thăm nhà vệ sinh sớm hơn thôi. Mà điều quan trọng không chỉ là uống bao nhiêu, mà là uống lúc nào. Đừng đợi tới lúc leo lên giường rồi mới uống nha quý cô chú. Hãy coi ly nước buổi tối như một nghi thức thư giãn nho nhỏ của riêng mình. Tôi thường khuyên uống trước giờ ngủ khoảng 60 đến 90 phút là vừa đẹp. Uống xong, mình đánh răng, đi vệ sinh lần cuối rồi mới lên giường. Nhẹ bụng, thoải mái mà cũng không lo bị gián đoạn giấc ngủ. Giờ tới mẹo thú vị nhất nè quý cô chú. Thay vì nước lọc, hãy chọn những loại thức uống ít thể tích nhưng giàu dưỡng chất. Mấy loại hơi đặc một chút như gelatin ấm, sữa nghệ hay sữa hạnh nhân là lựa chọn rất tuyệt. Vì sao ạ? Vì chúng giúp nước được giữ lại trong mô cơ và thần kinh, thay vì chạy thẳng xuống bàng quang như nước lọc. Nghe có vẻ lạ, nhưng bàng quang của mình cũng có trí nhớ đó quý cô chú. Nếu mỗi tối mình tập cho cơ thể đi vệ sinh vào cùng một khung giờ, bàng quang sẽ nhớ và học cách giữ nước qua đêm, không báo thức mình giữa chừng nữa. Và khi uống nước, quý cô chú nhớ uống chậm, nhâm nhi từng ngụm trong 10 đến 15 phút thôi. Vừa uống vừa hít thở đều, cảm giác ấm lan ra khắp người, cơ thể cũng hấp thu nước tốt hơn, mà bàng quang cũng không bị sốc vì nhận quá nhanh. Một điều cuối cùng nhưng rất quan trọng là hãy kiên nhẫn thử từng loại một. Mỗi tuần chọn một loại để cảm nhận. Tuần này sữa hạnh nhân, tuần sau gelatin, tuần kế tiếp thử sữa nghệ. Bởi vì cơ thể mỗi người khác nhau, có loại hợp, có loại chưa hợp. Tự mình lắng nghe cơ thể là cách tốt nhất để tìm ra công thức ngủ ngon riêng cho mình. Quý cô chủ thấy đó, giấc ngủ sau tuổi 60 đôi khi trở nên mong manh hơn một chút. Hormone thay đổi, bàng quang nhạy hơn, thần kinh dễ bị kích thích chỉ bởi những điều nhỏ nhặt. Nhưng đừng vội nghĩ rằng mất ngủ là điều hiển nhiên của tuổi già. Chỉ cần những điều chỉnh nhỏ mà đúng, cơ thể mình sẽ nhớ lại cách nghỉ ngơi tự nhiên. Và biết đâu, ngay tối nay, quý cô chú sẽ ngủ một giấc thật sâu, không còn tỉnh giấc giữa đêm nữa. À, quý cô chú ơi, tôi có một điều nhỏ muốn nhờ quý cô chú nè. Sau khi mình thử mấy mẹo nhỏ này, nếu thấy giấc ngủ có gì thay đổi, dù chỉ là ngủ sâu thêm một chút hay ít thức giấc hơn, quý cô chú nhớ kể lại cho tôi nghe với nha. Chỉ cần để lại đôi dòng bình luận bên dưới, chia sẻ xem mình đã chọn loại thức uống nào và nó giúp ích ra sao cho giấc ngủ của mình. Biết đâu, chính câu chuyện của quý cô chú lại là động lực, là lời gợi ý quý báu cho ai đó đang chật vật với những đêm trằn trọc, và họ sẽ biết rằng vẫn còn cách để ngủ thật yên, thật sâu. Nếu quý cô chú thấy những chia sẻ hôm nay hữu ích, nhớ bấm nút thích để ủng hộ kênh nha. Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những mẹo nhỏ tôi gửi đến mỗi tuần.
Tất cả đều dành cho giấc ngủ bình yên và sức khỏe vững vàng của quý cô chú. Tôi sẽ luôn ở đây, cùng quý cô chú trên hành trình tìm lại giấc ngủ thật sự trọn vẹn và an lành.